bật mí cho bạn sound effect dùng trong video ai cũng đã từng nghe qua nhưng không biết tìm nó ở đâu phần nào. Và bạn có nhận ra rằng chúng ta đã xài qua 3 cái sound effect rồi đó. Cái thứ chính là mình hay dùng cái này cho những đoạn cao trào kịch tính hay thể hiện sự nguy hiểm. Bạn có thể thấy bạn nhé. Và cái thứ hai chính là mình để những cái sound effect này trong cuối video. Lại là Nguyễn Thành Nữ đây, hẹn các bạn trong những video tiếp theo.